Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập 254, sau khi Thạch Hạo nhìn thấy một gốc cây khô héo, anh ấy lập tức nhận ra có lẽ đây chính là Liễu Thần năm xưa. Tiếp theo, các vị trưởng lão dẫn theo mọi người đi vào sâu bên trong, chớp mắt tất cả hiện lên một cái cây cổ thụ, ở vị trí trung tâm của nó là một tòa tế đàn khổng lồ. Ngay lập tức, mọi người cùng nhau tiến về phía trước và đặt chân lên tòa tế đàn kia. Nhất thời, khi mọi người vừa mới tới, từng âm thanh đột nhiên vang vọng. Sau đó, từng thân ảnh trung niên lần lượt xuất hiện trước sự kinh ngạc của mọi người. Điều này cũng bởi đây đều là nhân vật sừng sỏ của các gia thế cổ. Vừa tới, một lão của gia tộc họ Kim đã liền nói vài lời xỉa xó với Thạch Hạo cùng mấy người Thạch tộc. Thế nhưng mấy anh em Thạch Hạo chẳng để ý. Sau một hồi đấu khẩu, mấy tên trung niên này mới lần lượt dẫn người của gia tộc mình rời khỏi đây và trở về doanh trại của họ. Dần dần, đám thiên tài trẻ tuổi đi hết, nơi đây chỉ còn lại Thạch Hạo cùng với Tần Hạo, Tào Vũ Sinh, Thạch Nghị và bé Thỏ là không có người thân tới đón. Đang trong lúc Tào Vũ Sinh than thở trách lão sư phụ của hắn thì bất ngờ một giọng nói mỉa mai đã từ đâu vang lên nói: "Đó không phải là ba huynh đệ Thạch tộc à? Quả nhiên là chẳng có ai tới đón." Nghe vậy, Tần Hạo lập tức nổi giận quát hỏi: "Ai? Ngươi có ý gì đó hả?" Thanh âm vừa dứt, Vương Trường Hà mới từ từ xuất hiện nói: "Ồ, thì ra là mấy tên tiểu bối dương nghiệt Thạch tộc, là đời sau tội huyết, ấy vậy những năm gần đây lại dám hô mưa gọi gió ở Cửu Thiên." Lời lão ta vừa dứt, ba huynh đệ Thạch Hạo lập tức phản bác, dường như cơn giận của họ đã lên đến đỉnh điểm, ba người không muốn võ mồm nữa. Thế nhưng, đúng vào lúc căng thẳng thì từ xa, Diệp Khuynh Tiên với dáng vẻ yêu kiều thướt tha đột nhiên xuất hiện nói: "Thiếu niên, ta tới đón các ngươi này, hoan nghênh tới đế thành." Sự hiện diện của Diệp Khuynh Tiên khiến đám đông sững sờ, sau đó nàng liền nhắc lại chuyện liên quan đến tội huyết và nói cho mọi người biết sự thật về nó. Đến khi có mấy tên già đầu không phục thì bất ngờ, một luồng uy áp khổng lồ ập tới. Sau đó, ba thân ảnh cường giả từ trên trời cao rơi xuống, khói bụi mịt mờ. Tiếp theo, chỉ một cái vẫy tay, một con đường kim quang trải dài liền hiện ra, rồi nâng mấy người Thạch Hạo lên để nghênh đón họ. Chứng kiến cảnh tượng kinh thiên động địa này, mấy lão già khi nãy còn vỗ mồm thì lập tức xin lỗi nhận sai về mình, hứa không tái phạm. Sau đó, bước lên đại lộ kim quang, Thạch Hạo cùng mấy anh em của mình chậm rãi tiến về nơi xa, nơi cuối đại lộ kim quang kia. Tuy nhiên không lâu sau khi mọi người dừng chân, một nơi trông như khu phế tích lại hiện ra trước mắt tất cả. Ngay lập tức, Diệp Khuynh Tiên thản nhiên nói: "Đây là tổ đàn, ba đại cường giả khi nãy tới nay sinh tử đều không rõ, hư ảnh của họ là do ta dùng tổ cốt mà thôi." Nghe vậy, Tào Vũ Sinh không khỏi cười lớn, hắn biết chuyện thì đắc ý vô cùng. Tiếp theo, Diệp Khuynh Tiên đưa nhóm Thạch Hạo rời khỏi tổ đàn. Trước khi chia tay, nàng cười giảo hoạt với Tào Vũ Sinh nói: "Ngươi chắc chắn sẽ không bỏ mạng được đâu, coi như đây là một sự mái giũa." Dứt lời, theo sự chỉ điểm của nàng, mỗi người được đưa về các khu vực khác nhau trong đế thành rộng lớn. Trong lúc đó, Thạch Hạo được phân vào một bộ lạc nhỏ mang họ Thạch nằm giữa vùng núi non hẻo lánh, khí tức hoang sơ. Tại đây, Thạch Hạo gặp một ông lão mặc đồ da thú chắc tá. Ông lão thở dài hỏi: "Người họ Thạch hả? Trước kia sao không đổi tên thay họ đi?" Nghe vậy, Thạch Hạo kiên quyết đáp: "Họ của ta là thế, tại sao lại phải đổi?" Lời anh ấy vừa dứt thì từ xa, đột nhiên tiếng khóc thê lương vang lên. Những chiếc quan tài rách nát được khiêng về bộ lạc. Một thiếu niên tên A Thú gào khóc bên xác cha mình. Xung quanh, những tờ vàng mã tung bay trong gió, tạo ra một cảnh tượng vô cùng thê lương. Chứng kiến cảnh tượng này, huyết dịch Thạch Hạo bùng cháy, anh ấy giận dữ đấm nát một tảng đá lớn quát: "Khinh người quá đáng!" Thấy thế, ông lão vội vàng nhắc anh ấy nhỏ giọng để tránh đại họa, nhưng Thạch Hạo chỉ cười lạnh, nhìn vào ấn ký trên mi tâm mà Tề Giang gọi là tụi huyết. Cứ như vậy, mang theo ý chí sục sôi, Thạch Hạo đứng giữa bộ lạc hoang tàn, mang trong mình ý chí lật ngược bản án bất công cho dòng tộc. Những ngày sau đó, Thạch Hạo phải tiếp tục chứng kiến những cảnh tượng xót xa, những đứa trẻ chưa kịp lớn đã phải chịu đau thương chia lìa. Tại đây, Thạch Hạo bắt đầu truyền dạy võ công, chỉ điểm cho đám trẻ tu hành để chúng có khả năng tự vệ. Thế nhưng bình yên ngắn chẳng tề gang, những ngày sau đó, một nhóm người lạ mặt bất ngờ tiến vào bộ lạc. Tiếp theo, lão ta liền ép người trong thôn phải đi ra chiến trường. Thấy vậy, Thạch Hạo liền đứng ra đấu võ mồm với lão. Sau một hồi, Thạch Hạo quyết định thay mặt toàn bộ dân làng, anh ấy đồng ý ra chiến trường để dân làng được yên. Và liệu rằng tiếp theo, diễn biến sẽ còn gì hấp dẫn? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!